Chào mừng các bạn đã đến với M&A Talk Hub. Tôi là Phương Đoàn, General Manager của Unity Việt Nam. Đến với buổi trao đổi ngày hôm nay có chị Thu Hòa. Chào các bạn, mình là Thu Hòa đến từ Blueseed Group. Hiện tại thì mình đang là CEO của Blueseed Digital. Chào chị Hòa, rất vui đã được trao đổi với chị trong M&A Talk Hub ngày hôm nay. Đến với buổi trao đổi ngày hôm nay thì em cũng muốn được chia sẻ với chị Hòa về cái chủ đề là Customer Journey và hệ thống CDP, Customer Data Platform, đã và đang giúp các cái doanh nghiệp tối ưu được cái trải nghiệm của khách hàng của mình với từng cái doanh nghiệp. Và chúng ta cũng thấy được là Customer Journey hiện tại đã thay đổi rất là nhiều, không còn như cách mà chúng ta nhìn nhận theo mô hình 5A như trước đây, như là đến từ Awareness, Appeal, Ask, Act và Advocate, mà hiện tại Customer Journey họ đã đi theo cái hướng là hình lúp rồi. Vậy thì theo chị, đó là hệ thống CDP hay là Customer Data Platform hiện tại đang giúp ích cho các cái doanh nghiệp như thế nào trong cái cải thiện được, tối ưu được cái hành trình của các cái khách hàng mà hiện tại các cái doanh nghiệp đó đang take care không? Thì để chị giới thiệu một chút ấy, thì hiện tại ở Blueseed Group ấy, hiện tại chúng ta cũng đang triển khai một số cái mô hình CDP platform cho một số khách hàng. Trong đó cụ thể là Blueseed Group cũng có own một cái online retail gọi là Greenly. Thì đúng là cái platform về CDP ấy, nó giúp trong cái việc xây dựng cái customer journey rất là nhiều. Ví dụ như là mình nói về tính năng của CDP đi, thì nó có thể là tích hợp dữ liệu từ nhiều nguồn khác nhau. Tùy vào cái hành trình của khách hàng như thế nào á, thì nó đều có thể hỗ trợ như chuyển đổi từ cái mô hình offline sang online. Ở đây cụ thể là mình đang nói về online đi. Thì ví dụ CDP nó có thể tích hợp dữ liệu từ nhiều nguồn khác nhau nè, tạo ra cho mình một cái hồ sơ khách hàng, ở đây được gọi là Customer 360. Rồi có thể giúp chúng ta giao tiếp đa kênh. Và cuối cùng là nó có thể hỗ trợ để tăng cái hiệu suất quảng cáo. Tôi sẽ thấy là nó sẽ tác động vào cái chuyện gọi là nâng cao cái trải nghiệm mua sắm trực tuyến, cải thiện tương tác khách hàng qua các hình thức. Và cuối cùng là nhắc lại cái chuyện là tăng cái hiệu suất quảng cáo. Tức là mình biết những cái platform nào có thể hiệu quả trong cái thời gian này để mình có thể tăng cái ngân sách. Để giờ nghe chị chia sẻ thì em thấy cái keyword đó là dữ liệu khách hàng là cái điều rất là quan trọng khi mà chúng ta nghĩ tới Customer Journey hoặc là chúng ta triển khai một cái CDP. Thì một cái câu hỏi đó là đâu là cái điểm chết hoặc là điểm tối khi chúng ta sử dụng dữ liệu khách hàng, và chị có những cái cách thức nào để một cái hệ thống CDP can thiệp vào thì sẽ giúp được, giống như là chúng ta đảo ngược được cái tình thế là khi mà chúng ta đã gặp cái điểm chết, điểm tối đó, và bây giờ CDP vào thì chúng ta đảo ngược được cái tình thế và làm cho cái trải nghiệm khách hàng trở nên tốt hơn. Thực ra thì trong cái hành trình khách hàng chung của tất cả các doanh nghiệp, ở đây cụ thể là mình đang nói cái online retail của Greenly ấy, thì cái hành trình khách hàng á, nó sẽ đến từ cái hành trình ban đầu mà mình có chia sẻ với nhau, giống như kiểu là bắt đầu từ cái việc nhận thức. Thì mình cũng tiến hành những cái campaign quảng cáo thôi để mình đưa được cái sản phẩm của mình đến với khách hàng á, thì tất nhiên là có từng bước khi mà họ bắt đầu họ quan tâm đến sản phẩm của mình rồi á, và họ có thể là họ quyết định họ mua. Khi mà mình xây dựng cái funnel đó từ cái chuyện họ nhận thức cho đến lúc họ mua hàng, cho đến lúc họ trở thành khách hàng trung thành rồi á, thì mỗi một bước như vậy nó đều có một cái điểm mà mình cần phải cải thiện. Tức là ở mỗi cái hành vi như vậy á, nó đều có một cái, giống như Phương nói, đó là cái điểm chết. Nhưng mình ví dụ đi, một khách hàng họ đã quan tâm đến sản phẩm của mình rồi, và khi họ bắt đầu tiến hành đến cái việc là add to cart thì có thể là họ sẽ dừng ở đó, họ không có thêm cái action nào hết, tại vì có thể là họ đang consider một cái sản phẩm khác. Thì ở đó cũng gọi là một cái điểm chết. Thì lúc này á, mình sẽ phải có những cái kịch bản để mình tác động đến cái gọi là cái khâu này. Giống như kiểu là sẽ phải phân tích họ đang không cảm thấy thoải mái với quá trình thanh toán hay sao. Giống như kiểu là họ sẽ consider cái bước thanh toán nào cảm thấy là phù hợp với họ. Hoặc là ngay cả khi họ tiến hành đến cái bước check out rồi thì cũng những cái phương thức thanh toán mình đưa ra nó cũng không phù hợp. Hoặc là khi họ check out rồi thì đến cái phần delivery hàng á, họ không nhận hàng. Tại vì ở đây á, cái online retail là mình tích hợp rất là nhiều cái hình thức thanh toán, rồi có thể là COD chẳng hạn. Thì vẫn xảy ra cái trường hợp là
họ check out và họ không nhận hàng. Và sau khi họ trở thành khách hàng của mình rồi á, thì họ không quay trở lại mua nữa. Thì tất cả những cái hành vi đó đều xảy ra cái điểm chết. Tức là nếu mà cứ từ bước 1 sang bước 2, bước 3, bước 4 cho đến bước cuối cùng, thậm chí họ quay trở lại họ mua hàng mà nó thuận lợi thì không vấn đề. Nhưng mà với nhiều từng bước điểm chết như vậy thì mình đều phải có những cái kịch bản cho phù hợp. Và lúc này thì CDP sẽ đóng vai trò rất là quan trọng. Ví dụ như nếu như họ add to cart và họ còn đang phân vân thì có thể là mình sẽ tác động lên cái quyết định mua hàng của họ bằng cách là gửi thêm cái voucher. Hoặc là ví dụ như là đến cái giai đoạn mà họ đã mua hàng xong rồi thì mình sẽ phải có cái gọi là chăm sóc khách hàng. Thì mình có thể gửi email hướng dẫn họ sử dụng sản phẩm như thế nào. Tại vì Greenoli là một cái nền tảng bán vitamin và thực phẩm chức năng, thì mình cũng có thể có một vài cái khuyến nghị với họ khi họ dùng sản phẩm. Và cái việc chăm sóc khách hàng sau after buy á, nó cũng rất là quan trọng. Ví dụ như là một cái sản phẩm như vậy thì nó sẽ có cái lượng dùng và cái hạn dùng. Ví dụ như một cái hộp vitamin có thể là sử dụng trong vòng 30 ngày. Thì sau đó mình sẽ phải có những cái kịch bản nên kiểu là sau 30 ngày, tức là trước cái ngày thứ 30 mà mình nghĩ là họ sẽ dùng xong cái sản phẩm, dùng hết sản phẩm, thì mình sẽ phải có một cái đề xuất mua hàng, nhắc nhở người ta mua hàng. Không thì tức là với một cái điểm chạm của khách hàng trong cái hành trình khách hàng á, thì mình đều có thể cải thiện, mình đều có thể tác động vào để tăng cái retention rate của người ta. Vừa rồi trao đổi của chị Hà, em thấy có một điểm rất là thú vị, đó là CDP không chỉ là một cái platform đứng độc lập, mà là một cái platform mình tích hợp rất là nhiều nguồn dữ liệu từ nhiều bên đối tác khác nhau. Ví dụ như là đối tác giao nhận hàng nè, đối tác thanh toán nè, đó, rồi đối tác cả về truyền thông nữa. Như vậy là mình có rất là nhiều đối tác đang cùng tích hợp vào CDP của một cái doanh nghiệp nào đấy. Với một người trong nghề và có một cái case là Greenoli làm khá là thành công như vậy, thì chị có thể chia sẻ thêm với các khán giả ở đây là chúng ta làm sao sử dụng tất cả những cái dữ liệu đó để đem đến cho khách hàng có một cái trải nghiệm mang tính cá nhân hóa tốt nhất. Tại vì cá nhân hóa là cái chủ đề mà người tiêu dùng luôn luôn họ quan tâm, cái trải nghiệm đó có được thiết kế cho họ hay không, hay thiết kế cho người khác. Thì vậy thì trên kinh nghiệm của chị có thể chia sẻ thêm về điều đó. Cái việc cá nhân hóa ở đây là CDP ban đầu đã giúp chúng ta xây dựng một cái bức tranh tổng thể về một khách hàng rồi. Ví dụ cái khách hàng đó có thể là tên gì, bao nhiêu tuổi, số điện thoại nào, thì nó sẽ thể hiện trên các nền tảng là ví dụ như ngay cả khi chúng ta mà gửi email thì chúng ta đã có thể là Dear chị Phương, thay vì chỉ là Dear khách hàng, Dear khách hàng thân mến gì đó. Hoặc là khi mà chúng ta gọi điện thoại để chăm sóc hoặc là để hỏi về đơn hàng á, là chúng ta cũng đã thể giao tiếp trực tiếp luôn. Có thể có những cái kịch bản khác, giống như kiểu là mình hiểu rõ cái ý định của cái bạn này, khi tức là từ cái lúc mà các bạn coi product view hay là các bạn chọn sản phẩm hay là cái gì đó, thì mình đều thấu hiểu là bạn này sẽ quan tâm đến cái product case nào để mình đề xuất cho nó hợp lý. Tức là bạn sẽ không có bị annoyed bởi những cái sản phẩm mà không liên quan đến bạn. Tiếp theo là em cũng muốn được trao đổi thêm với chị, đó là về làm sao chúng ta có thể liên tục cập nhật được dữ liệu của khách hàng, và chúng ta có những cái kiểm duyệt để cho dữ liệu của khách hàng chúng ta sử dụng nó luôn là những cái dữ liệu mà gần như là up to date nhất. Tại vì nếu như không up to date thì chúng ta sẽ lại deliver tới một cái thông tin tới khách hàng chúng ta không có chính xác, thì nó lại ảnh hưởng tới cái trải nghiệm của khách hàng, đúng không ạ? Vậy thì chị có thể chia sẻ một vài cái phương thức để giúp cho các cái doanh nghiệp mà đang có ý định làm CDP, họ có thể biết được cái cách thức để lưu trữ thông tin của khách hàng, kiểm duyệt thông tin của khách hàng và nó tốt hơn đó chị. Thực ra cái này thì sẽ phải quay về lại cái tính năng đặc thù của CDP ấy, đó là cái tính real time. Dữ liệu sẽ được cập nhật liên tục ngay từ cái lúc mà nó xảy ra. Giống như kiểu là khi mà các bạn vào website hay là cái gì của người bán hàng ấy, thì lập tức sẽ được log lại. Và tất cả những cái hành vi các bạn trải nghiệm trên website hoặc là trên một số cái touch point khác cũng đều được cập nhật liên tục. Và nó đồng bộ luôn cho từ cái bộ phận là sale hoặc marketing để họ có những cái hành động kịp thời. Ví dụ như là khi mà một người user họ vào website, họ đã tiến hành mua hàng rồi,
thì lúc đó có thể là phòng marketing cũng nhận được những cái thông tin đó và sẽ không có thực hiện những cái chiến dịch quảng cáo giống như kiểu retargeting đến họ cùng một cái sản phẩm đó nữa, để tránh gọi là làm phiền. Mà thêm vào đó có thể là mình sẽ tiến hành những cái kịch bản khác như là cross sell, có thể là đề xuất những cái sản phẩm khác mà cũng cùng cái quan tâm, cái sự quan tâm của khách hàng. Chúng ta biết là đối với CDP, dữ liệu khách hàng là quan trọng nhất. Vậy thì chị có thể chia sẻ một vài cái cách thức để chúng ta có thể liên tục cập nhật cũng như là xét duyệt được cái dữ liệu của khách hàng để làm sao đảm bảo được cái tính chính xác và đáng tin cậy của dữ liệu mà chúng ta đã thu thập. Tính chính xác và đáng tin cậy của dữ liệu khách hàng ấy, thì nó sẽ thường liên quan đến khía cạnh là real time, có nghĩa là dữ liệu thời gian thực nó phải được cập nhật liên tục và ngay lập tức khi mà có sự kiện xảy ra. Ở đây ví dụ như là khi một khách hàng họ truy cập vào website hoặc là họ thực hiện những cái hành vi mua hàng trên website là nó đã được ghi nhận ngay lập tức. Về vấn đề chính xác và đáng tin cậy của dữ liệu thời gian thực ấy, thì nó rất là quan trọng, bởi vì nó sẽ giúp để đưa ra được những cái quyết định để thực hiện các hành động ngay lập tức. Ví dụ như là mình có thể gửi email xác nhận, tức là khi người mua họ đã mua cái món hàng đó rồi thì ngay lập tức hệ thống sẽ gửi email xác nhận. Hoặc là khi mà họ xem sản phẩm này mình có thể đề xuất những sản phẩm khác, thì cái đó lại là cái tính real time. Về cái việc mà thông tin phải được xét duyệt thường xuyên ấy, thì nó sẽ có nhiều cái cách thức. Mình phải thực hiện thường xuyên những cái bước như kiểu thứ nhất là mình phải kiểm tra dữ liệu đầu vào để mình đảm bảo rằng dữ liệu thời gian thực được kiểm tra rất là cẩn thận. Tức là bất cứ cái lỗi nào hoặc là dữ liệu không hợp lệ thì đều được phải xử lý trước khi được lưu vào trong cái CDP. Cái bước thứ hai ấy là mình phải tích hợp được cái hệ thống cập nhật thời gian thực, tức là phải đảm bảo rằng hệ thống CDP có khả năng tích hợp với các nguồn dữ liệu thời gian thực, tức là các nguồn đổ vào như là kiểu máy chủ giao dịch nè, rồi hệ thống trực tuyến hoặc là dịch vụ cung cấp dữ liệu liên tục. Bước thứ ba là mình phải xác thực dữ liệu, tức là phải xác thực cái tính hợp lệ và đáng tin cậy của dữ liệu. Phải bao gồm việc kiểm tra các giá trị biểu đạt logic, rồi so sánh dữ liệu với các nguồn khác để mình đảm bảo được cái tính nhất quán của dữ liệu. Và đồng thời mình cũng phải loại bỏ những cái dữ liệu mà nó không hợp lệ. Rồi mình có những cái hoạt động khác như là log và theo dõi, rồi mình có những cái cơ chế phục hồi lỗi. Và cái bước cuối cùng cũng khá là quan trọng, đó là phải bảo mật và quyền truy cập. Có nghĩa là ở đây là mình phải phân quyền, tức là chỉ những người nào ủy quyền thì mới được truy cập vào và cập nhật cái dữ liệu này. Cái bước này là để mình bảo vệ cái dữ liệu khỏi cái việc là bị truy cập trái phép và lừa đảo. Vừa rồi chị có chia sẻ về cái phân quyền để ai có thể là xem được cái dữ liệu của khách hàng. Thì đây cũng là một trong những cái vấn đề mà em cũng muốn hỏi thêm để chúng ta có thể hiểu là đâu là cái thách thức trong cái việc mà vừa thu thập thông tin của khách hàng mà đối mặt với cái quyền riêng tư của khách hàng. Khi mà cái vấn đề này hiện tại là các công ty về internet đang có những cái thách thức này. Thì đối với một cái CDP, triển khai một hệ thống CDP thì chị thấy là có những cái thách thức nào khi chúng ta vừa phải thu thập dữ liệu khách hàng và đảm bảo quyền riêng tư? Tại Lucid Group khi triển khai CDP ấy, thì tất cả những cái thông tin thu thập ấy, là đều dựa trên cái gọi là cái quyền quyết định của người dùng, do người tiêu dùng họ cung cấp ở đâu đó. Như là họ có thể là login vào trang web, họ có thể để lại thông tin. Tức là từng các bước mà mình xác thực là đều là do cái người dùng họ cung cấp. Tự nguyện. Đúng, họ tự nguyện. Và mình sẽ bảo đảm cái quyền riêng tư đó bằng cách là mình phân quyền, mình bảo vệ cái tính riêng tư. Theo chị Hòa thì các cái ngành nghề nào mình nên đầu tư sử dụng CDP trong doanh nghiệp của mình? Thì để trả lời câu này thì mình sẽ nhắc lại một chút về các cái tính năng của CDP. Thì CDP nó có những tính năng như kiểu là nó là cơ sở dữ liệu khách hàng. Nó có thể triển khai những cái marketing automation, gọi là tự động hóa tiếp thị. Nó có thể quản lý chiến dịch đa kênh. Và cuối cùng là nó có thể thực hiện những cái gọi là real time interaction. Ví dụ như kiểu các ngành bán lẻ, online retail nè, như ngành ngân hàng, thì nó đều có thể sử dụng CDP. Có điều khi để sử dụng CDP ấy, thì nó lại sẽ cần nhiều cái yếu tố khác nữa.
ví như cái này gọi là cái chiến lược của doanh nghiệp, ví như là họ mong muốn chuyển đổi số, họ phải có cái mindset về cái vấn đề này, thì họ sẽ sẵn sàng áp dụng thôi. Dạ, nói về mindset thì em cũng tiếp nối luôn để mà khai thác thêm một vài những cái góc nhìn từ phía chị là một người đã triển khai CDP khá là thành công. Thì với một doanh nghiệp họ đang còn do dự, chần chừ là tôi có nên dấn thân vào để đầu tư một customer data platform hay không, thì doanh nghiệp đó cần phải chuẩn bị đội ngũ của mình, mindset cũng như là skill set như thế nào, thì chị có thể chia sẻ thêm. Thực ra thì hiện nay thì thị trường á, mình đã bắt đầu chuyển đổi từ cái gọi là khái niệm là business centric sang customer centric. Thì bất cứ một doanh nghiệp nào mà họ cảm thấy phải thay đổi theo cái hướng customer centric thì họ có thể đã bắt đầu suy nghĩ đến CDP rồi. Thì trong cái việc mà triển khai CDP ấy, thì nó sẽ có một số cái khó khăn. Tất nhiên là thường ấy, thì để tham gia vào cái công việc này ấy, nó sẽ có tới nhiều bên. Và đây cụ thể có thể nói đến 3 bên. Là thứ nhất là bên làm business, được hiểu là brand. Cái đơn vị thứ hai có thể là một cái đơn vị là triển khai các chiến dịch quảng cáo như các nhà media. Và thứ ba mới là cái đơn vị để triển khai CDP. Nó liên quan đến vấn đề kỹ thuật. Thì cái khó khăn ở đây là phải có một cái người giống như kiểu hợp nhất được ba cái đơn vị này thành một. Tại vì rõ ràng ấy là cái người làm business họ sẽ hiểu vấn đề họ đang cần cái gì. Họ sẽ cần tăng doanh thu bán hay là cần tối đa hóa cái trải nghiệm khách hàng hay là gì. Còn với như nhà media thì họ sẽ quan tâm đến các chỉ số về media hơn. Thì họ sẽ không hiểu được cái câu chuyện chuyển đổi số. Tức là về phần CDP thì nó sẽ cần những cái dữ liệu gì để họ có thể phối hợp để hỗ trợ để truyền data, ví dụ. Còn cái nhà làm CDP ấy, thì có thể họ sẽ không hiểu lắm về business insight. Thì cái việc mà Blueshift triển khai cái retail online Greenly ấy, là cũng là một phần là để học và hành. Đó, để mình hiểu được, tức là sâu sát về cái chuyện gọi là business insight. Và mình tìm cách mình giải quyết nó bằng vấn đề công nghệ. Vậy có nghĩa là mindset thì sẽ cần phải chuyển từ product centric qua customer centric. Và skill set là cần một bạn phải có business analysis, phải hiểu cái đội ngũ đúng không? Để mà hiểu 360 độ, góc nhìn từ cả media, cả business và cả về system, thì để giúp ra được tạo ra được một cái customer journey nó tốt trong một cái doanh nghiệp. Thì em cũng hỏi thêm một câu hỏi này nữa, đó là hiệu suất. Tại vì khi mà chúng ta triển khai một cái nền tảng mới thì chúng ta sẽ luôn đắn đo xem là khi tôi ứng dụng nó vào thì có tăng cái hiệu suất cho chiến dịch của mình hay không. Với cái mô hình mà hiện tại chúng ta đang thực hiện, có rất là nhiều doanh nghiệp đang thực hiện, đó là không có CDP. Họ mở ra một cái chiến dịch tiếp thị thì họ cũng có những cái chỉ tiêu cần phải đạt được, và mình so sánh với một doanh nghiệp đã áp dụng CDP trong cái chiến dịch tiếp thị đó, thì chị thấy là cái hiệu suất khi mà triển khai hai cái cách thức này nó sẽ khác nhau như thế nào? Trước đây nếu mà mình thực hiện chiến dịch tiếp thị mà không có CDP ấy, thì ví dụ và một cái chiến dịch media, có thể là mình sẽ sử dụng một vài cái mục tiêu thôi. Giống như kiểu là mình sẽ làm, thông thường là mình sẽ approach và mình có thể là retarget. Nhưng mà nếu mà không có CDP và không có câu chuyện cá nhân hóa khách hàng ấy, thì có thể là cái việc mà retarget đó mình sẽ retarget tất cả các tệp khách hàng của mình. Còn khi mình áp dụng CDP vào á, thì mình sẽ có những cái tính năng như kiểu là mình segment cái tệp khách hàng của mình ra, mình cá nhân hóa từng cái tệp. Thì lúc đó mình sẽ có những cái kịch bản phù hợp cho từng cái tệp. Ví dụ có những cái tệp mà họ đã từng xem cái sản phẩm của mình và họ chưa mua thì có thể là mình sẽ nhắc lại. Nhưng mà nếu mà họ đã là người mua rồi thì có thể mình sẽ áp dụng cái kịch bản khác, giống như kiểu là mình cross sell, có thể là mình sẽ đề xuất một cái sản phẩm khác nó phù hợp, mà mình sẽ không có lãng phí tiền vào cái chuyện là retarget họ lại chính cái sản phẩm họ đã mua. Tại vì cái đó vừa lãng phí về mặt chi phí thực hiện quảng cáo, cái thứ hai nữa là nó không có đưa lại cái trải nghiệm khách hàng tốt cho cái cá nhân đó. Vậy thì có thể chia sẻ thêm là những cái matrix nào sẽ được áp dụng để đo lường hiệu suất của một chiến dịch có sử dụng CDP không ạ?
Thì các hiệu suất này thì mình sẽ thể hiện giống như từ cái khách hàng chưa mua hàng thì tăng cái tỷ lệ mua hàng. Hoặc là khi khách hàng mua rồi thì họ có thể là tăng cái tỷ lệ mua những cái sản phẩm khác. Hoặc là tăng tỷ lệ mua hàng trở lại. Hoặc là even là kể cả là họ có thể là giới thiệu cho những khách hàng khác. Cảm ơn những cái chia sẻ của chị Hòa trong buổi nói chuyện ngày hôm nay. Thì thông qua cái buổi trao đổi này thì em có thể tóm tắt một vài cái keywords liên quan tới Customer Journey cũng như là CDP. Đó là đầu tiên, đó là chúng ta cần phải biết thu thập dữ liệu khách hàng từ nhiều nguồn khác nhau. Cái thứ hai, đó là chúng ta tạo ra được những cái cá nhân hóa cho từng cái trải nghiệm của khách hàng. Và chúng ta cũng không quên, đó là chuẩn bị một cái đội ngũ có cái mindset focus vào là customer centric. Và chúng ta cũng không quên, đó là đặt ra những cái chỉ tiêu nó link được vào với lại business objective để giúp cho các cái doanh nghiệp có thể thực hiện một cái kết nối giữa các cái chiến dịch truyền thông của mình với lại hệ thống CDP của mình tốt hơn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe buổi chia sẻ ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn.